Hệ bọ vốn mang danh hiệu là hệ yếu nhất trong các hệ, vậy nhưng lại là cái hệ hành lên bờ xuống ruộng, những hệ được xem là khó chịu nhất. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drapapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon, và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video xếp hạng những Pokemon hệ bọ để xem đâu là con bọ sống dai nhất nha. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên khó tránh thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 78% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới, không làm mất thêm thời gian nữa. Chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Hạng 8, Ribombee. Nhìn vào bộ chỉ số, Ribombee đã thể hiện đúng tính chất của hệ bọ. Mỏng, xuyên thấu, nhưng tốc độ của nó lại rất cạnh tranh. Bể chiêu thức hỗ trợ vô cùng đa dạng đã giúp cho Ribombee trở thành Pokemon kiểm soát tốc độ trận đấu đáng tin cậy bằng gió thuận chiều, hoặc thả lưới dính để khỏi lo hết lượt như gió thuận chiều, giảm ngay 2 bậc thủ đặc biệt của mục tiêu với nước mắt cá sấu, mở đường cho đồng đội tấn công, hoặc chỉ giảm 1 bậc thủ đặc biệt đổi lại có thể gây sát thương bằng bọ quyên náo dù không đảm bảo cắn nửa cây máu. Được cái có thể phá giải băng hào khí hoặc đặc tính cứng cỏi của Pokemon đối thủ. Muốn hỗ trợ đồng đội nên dùng viên phấn hoa giúp hồi phục lại 1/2 lượng HP tối đa. Với mạng support đã tương đối tốt, Ribombee với 95 điểm tấn công đặc biệt vẫn có thể tự gây sát thương bằng stab tiên lực trăng nếu được củ huyền độ nữa, còn kéo chỉ số tấn công đặc biệt của đối phương xuống 1 bậc. Đặc tính không phải là điểm mạnh đối với Ribombee cho lắm. Nó chỉ có thể trông chờ vào mỗi vảy phấn. Đặc tính bảo vệ Pokemon khỏi tất cả hiệu ứng phụ từ những chiêu thức tấn công nhắm vào nó, mang giải băng hào khí để cầm hơi, hoặc dốc hết sức hỗ trợ với khăn hoàng hàng tuyển. Hạng 7, Butterfree. Pokemon hệ bọ đầu tiên được giới thiệu ngay từ thế hệ 1. Do mang song hệ bọ và bay, Butterfree sẽ không mấy vui vẻ khi đối đầu với mấy chiêu hệ đá. Bộ chỉ số cũng chẳng có gì gọi là hào nhoáng, đánh không đau, thủ không chắc. Việc nó được để mắt tới hoàn toàn là nhờ vào đặc tính mắt kép. Hiệu ứng của đặc tính này giúp tăng khả năng đánh trúng mục tiêu lên 1,3 lần so với bình thường. Mấy chiêu như phấn độc, phấn gây tê hay phấn gây mê đều sẽ được bảo đảm không trượt trừ khi số bạn quá nhỏ. Cụ thể là độ chính xác của chiêu thức phấn gây mê sẽ được tăng từ 75% lên 97,5%. Ở Gala, Butterfree có dạng Gigantamax với độc chiêu mê hồ Giga sẽ gây tê liệt, độc hoặc ngủ lên toàn bộ team đối thủ. Tốc độ kém cũng là một lợi thế, giúp Butterfree hoạt động tốt trong căn phòng tiểu xảo, cho phép nó có thể quấy rối trước bằng những chiêu gây trạng thái xấu. Cũng vì quá mỏng nên thế nào nó cũng sớm bị hạ, tạo điều kiện cho đồng đội ra sân mà không cần tốn lượt rút về. Hạng 6, Circle. Nhắc đến hệ bọ là phải nghĩ tới những chiêu Pokemon với sức thủ yếu ớt. Riêng Circle thì ngược lại, nó mang 2 chỉ số thủ cao nhất thế giới Pokemon. Thủ vật lý bằng với Mega Aggron và Mega Steelix, còn thủ đặc biệt ăn đứt cả Regice và Deoxys dạng phòng thủ. Và đó cũng là những gì mà con bọ này có, mà nói thật mình cũng không biết nó sống bọ chỗ nào nữa. Lý do để sử dụng Circle chắc có lẽ là nhờ vào chiêu thức chia đều phòng vệ. Hiệu ứng của chiêu thức này là cộng chỉ số thủ của 2 Pokemon rồi chia đều cho nhau. Ở thế hệ 8, chúng ta có thể cho Circle bắt cặp với Chansey sử dụng thu nhỏ tăng 2 bậc khả năng tránh né. Sau đó Circle sử dụng chia đều phòng vệ với Chansey. Nhờ đó Chansey trở nên khó bị hạ hơn. Rồi tha hồ chơi lại bằng hạ độc, cú quăng địa cầu, đẻ trứng, giọt sinh mệnh. Đảm bảo đối phương ngoài chịu trận ra thì còn soi máu nữa. Perfect. Hoặc khi còn ở thời đại Zimu, cho Circle ở trong căn phòng tiểu xảo và sử dụng Z tiểu xảo sức mạnh hoán đổi 2 chỉ số công thủ với nhau, còn được cộng thêm 1 bậc tấn công vật lý. Kết quả chúng ta có một con Circle sẵn sàng ném cả tấn đá vào mặt Pokemon đối phương. Hạng 5, Pheromosa. Nó có cho mình bộ chỉ số phòng thủ tệ hại nhất. Nếu mọi người không tin thì thủ của Pheromosa còn thấp hơn cả Zanmask, Pokemon cuối cùng trong danh sách top 300 Pokemon có chỉ số phòng thủ cao nhất. Nhưng tốc độ của Pheromosa lại cực kỳ nhanh, gần như là Pokemon nhanh nhất mọi thời đại. Nó chỉ xếp sau Ninjask và Deoxys dạng tốc độ. Đã vậy, chỉ số của Hoa hậu sáng này tập trung đúng vào những gì mà chúng ta cần ở một Pokemon chuyên công ở cả hai mảng. Dù ở vai trò gây sát thương vật lý hay đặc biệt, Pheromosa cũng đều bảo chứng không làm cho huấn luyện viên của mình thất vọng. Chùm tia băng giá
vừa cấu HP, vừa có cơ hội đóng băng, bỏ huyên náo, quả cầu hào khí, giảm thua đặc biệt của mục tiêu, tương tác vật lý bằng đánh giáp lá cà, đâm độc hoặc chọt họng đối thủ. Nó còn đáng sợ hơn nhờ vào đặc tính khuếch đại quái thú. Cứ mỗi lần hài gục một Pokemon thì chỉ số cao nhất của Pheromosa lại được tăng thêm một bậc. Kết hợp với Zimu, toàn lực vô song quyền, dứt điểm ngay đối phương, kích hoạt liền đặc tính, e ngại cái thủ quá mỏng, đeo giải băng hào khí. Còn muốn khô máu luôn, các vật phẩm hạng tuyển là lựa chọn không thể thiếu. Hoặc đơn giản chỉ cần đeo mấy cái Ziristo mà mọi người thích. Chúng ta còn có thể hoán đổi cái tốc độ kinh dị này của Pheromosa với đồng đội bằng hoán đổi tốc độ. Chẳng hạn như với cổ xe tăng Cadillac Ice hoặc biến Among Us trở thành chuyên gia gamer cấp tốc. Hạng 4, Escavalier, chiến thần thật sự trong căn phòng tiểu xảo, tốc độ chỉ vỏn vẹn 20. Escavalier thừa sức vượt mặt những Pokemon máu mặt khác trong căn phòng này. Nếu đối phương cũng dùng căn phòng tiểu xảo thì nó sẽ trở thành ác chủ bài phản công ngược lại chính chiến thuật đó. Nắp sau thế thân gây sát thương start với siêu sừng hoặc đầu sắt. Escavalier thật sự là một attacker vừa trâu vừa chì. Song hệ bọ và thép tưởng chừng khá bóp, mà đúng là bóp thật khi nó nhận 4 lần sát thương từ hệ lửa. Nhưng tính ra đó cũng là điểm yếu duy nhất của song hệ này, vì vốn dĩ hệ thép là một hệ thủ rất tốt. Nếu ngó lơ việc hệ này yếu thế trước hệ lửa thì hệ thép chỉ gặp bất lợi khi đối đầu với xác đấu và đất, vốn là hai hệ bị kháng bởi hệ bọ. Hệ bọ yếu thế trước hệ bay và đá lại là hai hệ mà hệ thép kháng được, dẫn đến việc song hệ này kháng được 8 hệ, miễn nhiễm với hệ độc. Có thể cân nhắc hai đặc tính cho nó sử dụng là linh tính bọ, HP càng thấp các chiêu hệ bọ càng mạnh, hoặc sát vỏ mai an tâm không bị sát thương chí mạng. Riolu. Hạng mục danh dự xin gọi tên những gương mặt sau đây. Vivian, ngoài việc sở hữu đặc tính mắc kép như Butterfree, Vivian còn có thêm đặc tính bảo bọc bạn bè, hỗ trợ rất tốt cho đồng đội. Axelgor sở hữu cho mình một tốc độ cực kỳ ấn tượng, lại có đặc tính trút gánh. Khi tiêu thụ vật phẩm đang đeo, tốc độ của nó còn được tăng lên gấp đôi, vượt mặt các Pokemon nhanh nhẹn khác, kể cả chúng có được đẩy bởi gió thuận chiều. Axelgor sử dụng Bomb Acid là cặp bài trùng tuyệt vời với Tabulele. Golisopod có một bộ chỉ số chuẩn chỉnh, song hệ ổn. Cái điểm chê duy nhất của con bọ này là cái đặc tính khó sử dụng của nó, né rủi ro. Hiệu ứng của đặc tính này cho phép Golisopod lập tức rút lui khi HP bằng hoặc dưới 50%. Hạng 3, Araquani, sở hữu song hệ bọ và nước, một song hệ bổ trợ nhau rất tốt, giúp Araquani chỉ yếu thế trước 3 hệ là bay, đá và điện. Nhờ thêm đặc tính độc đáo, bong bóng nước, nó kháng luôn cả hệ lửa, không còn sợ bị bỏng và còn được tăng gấp đôi sức mạnh cho các chiêu hệ nước. Đặc tính này như kết hợp 2 trong 1 của sung sức và màn nước, chỉ khác ở chỗ là chỉ liên quan đến nước mà thôi. Tốc độ chậm không có gì là một vấn đề quá đáng ngại, mà là một lợi thế khi ở trong căn phòng tiểu xảo. Trong căn phòng này, muốn KO một con Araquani không phải chuyện dễ. Những chiêu như vượt thác và thanh trần nếu được sử dụng bởi Araquani đều sẽ trở nên cực kỳ đe dọa và được bóp thêm sức mạnh nhờ vào đặc tính. Đặc biệt khi ở thế hệ 7, nó sẽ sử dụng được Zimu vượt xoáy nước gầm xiết. Bên cạnh tấn công, Araquani cũng có những chiêu hỗ trợ rất tốt, hút máu, hồi phục sinh lực, bọ vồ, giảm chỉ số tấn công của đối phương, còn bổ nhào thì giảm tốc. Phòng vệ diện rộng, bảo vệ team khỏi những chiêu đánh lan. Cũng vì là một chuyên gia tấn công vật lý, nên Araquani không thể không mang theo bùa đeo thanh tịnh để hành lại con mèo nào đó. Áo quân Scizor, Pokemon hệ bọ có tạo hình ngầu nhất mọi thời đại, mang song hệ tương tự với Escavalier. Bộ chỉ số chỉ ấn tượng được mỗi cái tấn công vật lý, đặc tính kỹ thuật xa, tăng thêm 50% sức mạnh cho những chiêu thức có sức mạnh cơ bản bằng hoặc thấp hơn 60, nên chiêu thức ưu tiên cú đấm nã đạn gần như sẽ là độc chiêu của Scizor. Ngoài hưởng lợi nhờ đặc tính còn được nâng thêm sức mạnh nhờ stat và sẽ càng nguy hiểm hơn nữa nếu Scizor sử dụng vũ điệu kiếm trước, hoặc dễ hơn là đeo băng đô hàng tuyển hay mặc áo giáp đột kích tăng thủ. Vì cũng là song hệ bọ thép, trừ khi gặp hệ lửa ra, Scizor vẫn sống tốt. Thêm nữa, hệ thép của nó lại cực kỳ hữu dụng khi đối phó với những Pokemon nhanh và mỏng manh của hệ tiên như Xerneas và Flutterman, trước khi chúng có cơ hội kịp làm gì đó để đe dọa. Còn không vẫn có đánh bài chuồng, rút êm nếu gặp bất lợi, đẩy tốc bằng gió thuận chiều, bọ cắn, ăn berry của đối thủ. Hãy tưởng tượng khi Scizor lên Mega, lượng sát thương mà nó mang tới còn khủng tới cỡ nào. Trong team mưa, Mega Scizor gần như chỉ việc múa cặp càng của nó thôi cũng đủ quét sân đối phương.
Quán quân Volcarona. Bọ và lửa thật sự là một song hệ độc đáo. Ý là tệ đó. Vậy đi cho dễ hiểu. Mothra, ý mình là Volcarona tuy sẽ nhận 4 lần sát thương từ hệ đá, nhưng mang hệ lửa đã giúp nó không chỉ không sợ bị bỏng mà kháng được cả hệ tiên. Nên không thể phủ nhận Volcarona vẫn là một Pokemon tốt để chúng ta có thể sử dụng. Nó học được nhiều chiêu thức hữu ích từ tấn công, phòng thủ cho đến cả hỗ trợ. Đặc tính cơ thể lửa là một mối đe dọa tiềm tàng với những Pokemon nào thích tiếp xúc chân tay. Bộ chỉ số của nó vẫn ổn hơn so với các con bọ khác, tốc độ đủ cao để là một supporter phấn chọc giận hút chiêu, gió thuận chiều kéo tóc, lửa ma trơi gây bỏng, hoặc dùng thổi bay đuổi cổ những đứa vừa set up chỉ số. Bọ phản kháng, gây sát thương và giảm tấn công đặc biệt của mục tiêu. Đặc biệt Volcarona nổi tiếng nhất là nhờ vào chiêu thức vũ điệu bươm bướm, một trong những chiêu setup lỗi nhất thế giới Pokemon. Cứ mỗi lần múa thành công là những chỉ số tốc độ, công đặc biệt và thổ đặc biệt vốn đã cao của nó sẽ được tăng thêm một bậc. Chúng ta có thể cho Volcarona đi chung với một Pokemon có đặc tính hăm dọa và sử dụng vỗ bóp đại loại như Hitmontop chẳng hạn. Con bướm chúa này sẽ có cơ hội múa dễ dàng hơn. Với lại Hitmontop còn có thể bảo vệ Volcarona bằng phòng vệ diện rộng. Việc còn lại mà Volcarona cần làm chính là thổi tuôn quá nhiệt mệt nghỉ thì thôi. Volcarona Terra hệ cỏ là phương án tốt nhất cho phép nó đối đầu với những Pokemon đang được dùng tràn lan hiện nay. Tóm còn lại, Volcarona chính xác là một sự nguy hiểm khi tấn công, bền bỉ và phiền toái khi phòng thủ. Cuối cùng là hỗ trợ tốt cho đồng đội. Liệu bạn còn nghĩ hệ bọ yếu đuối nữa không? Và đó là bảng xếp hạng những Pokemon hệ bọ tốt nhất mà mình muốn gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những thông tin thú vị cũng như cách xây dựng đội hình phù hợp trong thời gian tới. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!